Cho nên đại đa phần mọi người nhìn thị trường lên xuống là muốn là đổ tiền vào múc luôn, nhưng mà chưa múc được đâu. Làm gì mà có gì là dễ kiếm tiền thế. Và chúng ta hãy nhớ là ở giai đoạn đầu thì nó có hai cái nghịch lý này. Đấy, nó có hai cái nghịch lý như này. Mà cái liên quan đến thời gian tập luyện. Thời gian tập luyện và số lần tập luyện. Số lần tập luyện. Đấy, ở đây nó có cái xảy ra nghịch lý này, số lần tập luyện. Đấy, cho nên là đến hôm học như thế này thì chúng ta mới làm việc được. Còn lại ở trong gói combo thì sẽ không đề cập được cái vấn đề đó. Bởi vì trong gói combo là chúng ta đã làm việc với nhau ngập tràn những cái công thức mang tính logic, mang tính tư duy, mang tính EQ rồi. Nó rất là hack não rồi. Cho nên là những cái buổi như thế này chúng ta mới làm việc được hai cái nghịch lý này. Một là cái thời gian tập luyện thì đòi hỏi là nó phải có 1-2 năm. Đấy, ít nhất là 1-2 năm liên quan đến thời gian tập luyện. Và nó thường là để cho nó rút ngắn được cái thời gian tập luyện này xuống nó khoảng 6 tháng đến 1 năm. Đến 1 năm. Đến 1 năm. Nếu chúng ta muốn rút ngắn xuống một nửa 6 tháng đến 1 năm thì cần thiết là phải tăng cái đây nhá. Thì cần phải tăng cái số lần tập luyện lên. Đấy. Muốn giảm được cái thời gian này xuống, đúng không? Thì có phải tăng thằng này lên không? Đúng không nhỉ? Tăng cái số lần tập luyện lên thì chúng ta sẽ giảm được cái tổng thời gian tập luyện xuống. Đấy, hai thằng này nó là nghịch lý đây, muốn giảm được tổng thời gian tập luyện xuống nhá thì phải tăng số lần tập luyện lên nhá. Được chưa? Thế vậy tăng số lần tập luyện lên thì chúng ta làm việc ở trên đồ thị MN hay là đồ thị W1 hay là đồ thị D1 hay là đồ thị H4. Nào, anh em. Để tăng số lần tập luyện thì chúng ta sẽ làm việc ở trên MN hay W1 hay D1 hay H4. Chúng ta vẫn làm từ xa về gần, nhưng chúng ta sẽ phân tích nhiều hơn ở thằng này để chúng ta nhìn nó có nhiều nhịp sóng, đúng không? Đấy, nhiều nhịp sóng đúng không? Thế vậy là để tăng được số lần tập luyện thì buộc là trong ngắn hạn là chúng ta phải nhìn là đồ thị thấp. Đấy, như là đồ thị thấp. Đấy. Buộc là chúng ta phải có cái tăng thời gian tập luyện ở đây như thế này, đây là hết một nhịp thì bắt đầu buộc là chúng ta sẽ làm việc ở đồ thị thấp. Được chưa? Thế vậy đồ thị thấp ở đây là H4 là thấp lắm rồi. Nhưng mà khi để cái tỷ lệ thành công càng cao khi chúng ta hãy làm việc ở những đồ thị lớn. Đấy, cái tỷ lệ thành công đấy liên quan đến cái tỷ lệ thành công nữa. Thành công. Cái tỷ lệ thành công thì nó lại tăng theo cái khung thời gian làm, khung thời gian lớn. Khung thời gian càng lớn thì cái tỷ lệ thành công càng cao. Nhưng vì là cái thời gian chúng ta cần nén nó lại để tăng số lần tập luyện. Nếu như chúng ta tập luyện ở trên đồ thị MN này, có khi cả năm chả luyện được phát nào. Đúng không? Cả năm nó có mấy cây nến mà toàn cây nến xanh, chả có cây nến đỏ, chẳng có đảo chiều gì cả thì làm sao luyện được các cái chiêu thức đảo chiều. Đúng không nào? Cho nên là trong thời gian ngắn muốn giảm được cái thời gian tập luyện này xuống thì phải tăng số lần này lên. Tăng số lần tập luyện lên thì bằng cách là chúng ta phải tập luyện ở những cái đồ thị thấp. Chính vì tập luyện ở đồ thị thấp thì nó lại có một cái hệ lụy là gì? Là tỷ lệ phần trăm thành công nó lại thấp. Nó lại giảm. Đấy. Vì là tỷ lệ thành công nó thấp hơn so với cái thằng đồ thị to. Cho nên là chúng ta buộc là chúng ta phải vào cái tập luyện ở khối lượng nhỏ. Đấy. Chính là phải tập luyện với khối lượng vốn nhỏ, size nhỏ. Thì đây được gọi là đoạn khởi nghiệp. Nào, cả nhà hiểu chưa? Hiểu lý do tại sao chưa? Đấy. Cho nên là sau khi một thời gian, ví dụ như là club làm việc đến với thầy đến giai đoạn 3 ấy, là lúc đấy là gần như là cái đoạn này là rất ít quan tâm. Mà chỉ quan tâm đến một trong 3 thằng này thôi. Đấy. Và hãy tập trung với những cái nhịp dài, những nhịp sóng dài. Những nhịp sóng dài, ví dụ như là một nhịp A lên B, B xuống A nó phải cỡ cả trăm giá, những nhịp dài. Đấy. Đấy là cái nghịch lý. Đấy. Cho nên là trong giai đoạn đầu là chúng ta cần phải tăng cường độ tập luyện. Chính vì thế cho nên phải làm việc với đồ thị thấp. Muốn làm việc với đồ thị thấp thì cái tỷ lệ thành công nó thấp. Cho nên là phải làm việc với khối lượng vốn nhỏ, size nhỏ để an toàn thế thôi. Đúng không nào? Cho nên mới học xong gấp thép bơm vào cả tỷ, 2 tỷ và nó sẽ bốc hơi rất nhanh chóng. Bởi vì là gì? Mình kiến thức thì chưa có, kỹ năng thì không. Mà lúc đấy đặc biệt là hai cái chỉ số này lại rất thấp. Chỉ số này và chỉ số này rất thấp. Trong khi đó thậm chí cái chỉ số này về thị trường nó còn gần như bằng không. Mà lại hai thằng này không có nữa thì thôi. Một là xảy ra đổ vỡ trong chính mình, hai là đổ vỡ với chính là mối quan hệ trong gia đình, và ba nó nặng nữa có khi còn đánh nhau. Đấy. Nào, cả nhà hiểu cái chuyển động nghịch lý này chưa? Đấy. Cái nghịch lý này là cái nghịch lý diễn ra ở giai đoạn đầu. Nếu như chúng ta không nắm được cái nghịch lý này
thì chúng ta sẽ làm việc ngược lại với nó thì nó sẽ rất rủi ro. Được chưa? Cho nên là làm ở trong đầu tư này nó khác hoàn toàn với kinh doanh. Có thể một cái chu kỳ kinh doanh, một chu kỳ kinh doanh có thể là 6 tháng, 1 năm, hoặc là 3 tháng, 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng, nó khá là dài. Còn ở trong một chu kỳ đầu tư ở trong thị trường này, nó có thể diễn ra trong vòng 1-2 ngày. Và 1-2 ngày nhìn phát nó đỏ quạch, tiền nong thấy có trôi một tộc thì không quản trị được đâu, lúc đấy mất kiểm soát ngay. Đấy. Một chu kỳ kinh doanh ở ngoài nó có thể 1-2 tháng, 1-2 quý. Nhưng một chu kỳ đầu tư ở trong thị trường tài chính nó rất nhanh. Đấy, và làm cho chúng ta rất dễ mất kiểm soát anh em ạ. Cho nên là chúng ta phải hiểu cái nghịch lý này nhá. Đấy, cho nên là để nhanh nắm được kiến thức, đấy, nhanh nắm được kiến thức mà tập luyện được với số lần tập luyện lớn thì buộc chúng ta phải làm việc ở nhìn từ xa về gần và chốt lại đến thằng đồ thị thấp để nhìn được nhiều nhịp hơn, nhiều nhịp nhỏ nhỏ hơn, để luyện được nhiều công thức hơn. Và vì làm ở đồ thị thấp cho nên là buộc chúng ta làm việc với khối vốn nhỏ thôi. Thấy chưa? Số vốn nhỏ thôi. Đấy. Và cái thằng thấp này thì thông thường mỗi một tuần nó sẽ có một nhịp. Thằng H4 này, mỗi một tuần nó sẽ có một nhịp. Và chúng ta sẽ làm việc theo tuần như thế là cũng ngon rồi. Đấy, chứ còn nếu mà mới tập mà lại làm ở đồ thị lớn này thì rất lâu chúng ta mới nhận ra được một bài học. Đấy, và nó sẽ không khả thi. Đấy, cho nên là mới học là chúng ta cũng nên chỉ dừng đến thằng này thôi. Được chưa? Đấy nhá, nhớ chỗ này đấy. Cho nên có thể giai đoạn đầu chúng ta hoàn toàn có thể tập, có mất cái gì đâu. Tất cả những cái thứ này, nhất là anh chị em nào là F0 thì kể cả F0 hay F1 hay là FN thì cũng nên tập trên tài khoản demo trước. Bởi vì nó có mất cái gì đâu, nó chả mất cái gì cả. Đấy. FN luôn. Đấy. Thì cũng phải nên reset lại mình là như thế này. Tập ở trên tài khoản demo để chúng ta luyện công thức, tăng cái sự tập luyện, tăng cái sự trải nghiệm này đã. Cho nên đại đa phần mọi người nhìn thị trường lên xuống là muốn là đổ tiền vào múc luôn, nhưng mà chưa múc được đâu. Làm gì mà có gì là dễ kiếm tiền thế. Đấy. Đúng không nào? Đấy. Thế vậy là sau đấy là chúng ta tập đã, nắm công thức đã, nắm quy luật đã, nắm cái diễn biến của thị trường, cảm nhận được cái nhịp lên nhịp xuống của thị trường đã. Xong lúc đấy rồi bắt đầu mình mới tiếp tục là mình mới chuyển sang tài khoản thật. Đấy. Tài khoản thật.